Tránh ra cái đầu que. Mày đây rồi, đợi mày mãi. Con ơi. Do va đập mạnh, bố cậu đã mất hết ký ức. Bộ não của bố cậu bây giờ chỉ như một đứa trẻ thôi. Hồi xưa, ông ấy mất đi một cái chân cũng chỉ vì cứu cậu. Bố! Cậu là ai? Tôi không biết cậu. Đừng gọi tôi là bố. Không! Con xin lỗi bố!